Các bạn nè, nếu tình yêu vẫn tồn tại thì nó còn gây ra tiếng động, còn cãi giả, còn giận, còn trách, còn nước mắt thì còn mừng. Vì đó nghĩa là còn yêu. Hết yêu nhau nó đáng sợ lắm. Vì khi ấy chỉ có im lặng thôi. Chỉ có im lặng thôi. Thương sao kiếp phận đàn bà, một đời thu chén, cửa nhà lo toan, thân cò lặn lội gian nan, gánh bao cơ cực muôn ngàn đắng cay. Tuổi thơ được bấy nhiêu ngày, xuân thì hao héo, nợ dai trả đời, tiếc cho một thoảng xuân ngời, vì con vất vả cạn dơi tình nồng. Trời cho một chút nhan hồng, gắn thêm phần bạc cho lòng héo hao. Tình ân tưởng mãi ngọt ngào, nửa đường gãy cánh lệ trào xót xa. Buồn cho thân phận đàn bà, dối gian thì cũng gọi là đa đoan. Điều hoa miệng lưỡi thế gian, trời xanh ghen ghét hồng nhan tuổi sầu. Lên đên một kiếp bể dâu, dòng trong bến đục biết đâu mà ngờ.